Tại sao Huế, một vùng đất tưởng chừng yên ả, lại là nơi long mạch dữ nhất nước Nam? Vì sao rồng thiêng từng quẫy phá giữa bầu trời, và chỉ khi các thiền sư cắm tích trượng mới chịu yên? Và tại sao cả một triều đại, thay vì rời đô, lại dựng nên một pháp trận âm dương giữa lòng đất cố đô? Hôm nay, Như Ý Đường mời quý vị cùng bước vào một hành trình giải mã đại huyền cơ, phong thủy kinh thành Huế, thuật trấn long của đế vương. Không phải là chuyện mê tín, mà là bí mật trị nước bằng thế đất, nuôi dân bằng khí trời, giữ nghiệp bằng lòng tổ. Thành quách có thể xây lại, ngai vàng có thể thay người, nhưng nếu đặt sai long mạch, cả một triều đại có thể hóa cho tàn. Lịch sử không thiếu những triều đại vĩ đại, rồi cũng chính tay trời lặng lẽ nhấn chìm họ bằng một thứ vũ khí vô hình, phong thủy. Đó không phải là mê tín, mà là luật vận hành của thiên địa, của khí, của thế, của thời. Vậy nên, khi các chúa Nguyễn đặt chân đến vùng đất Thuận Hóa, họ không chỉ lập quốc mà còn phải thu phục được đất trời. Và Huế không phải là một lựa chọn tình cờ. Nó là kết quả của một cuộc chiến vô hình giữa long mạch thiên địa và quyền mệnh đế vương. Một kinh thành đặt trên lưng rồng. Khi nhìn bản đồ tự nhiên của kinh đô Huế, người tinh thông phong thủy sẽ không thể không rùng mình. Phía trước là dòng sông Hương hiền hòa, nhưng thật ra là trục thủy mạch chuyển khí cực mạnh. Phía sau là dãy núi Ngự Bình, Bình Phong trấn hậu. Hai bên là dãy đồi Thiên Thai và Trường Sơn vòng cung ôm trọn. Một thế đất tựa như con rồng nằm phục, đầu hướng về biển Đông, lưng uốn khúc theo sông, đuôi ẩn sau núi sâu. Nhưng điều đó cũng có nghĩa, nếu không khéo quy hoạch, kinh đô sẽ nằm ngay giữa huyệt long, nơi linh khí bạo phát. Vượng khí mạnh quá cũng như uống thuốc quá liều, có thể gây phản tác dụng. Và điều gì đã xảy ra? Truyền thuyết kể rằng rồng thiêng xuất hiện trên bầu trời đêm, quẫy đuôi gây lũ, gió xoáy, dân chúng bất an, triều cương lục đục. Đó là dấu hiệu cho thấy long mạch chưa phục, đế quyền chưa đủ để điều khiển thiên cơ. Trấn yểm không phải để phong tỏa mà để điều hòa. Khác với nhiều người lầm tưởng, phong thủy không phải là yểm bùa hay trấn ếm một cách cưỡng ép. Yểm là để quy thuận, trấn là để cân bằng, và các chúa Nguyễn hiểu điều đó. Thay vì phá núi rời sông, họ dùng một cách tinh tế hơn. Mời những cao tăng từ Trung Hoa về lập chùa ở những điểm sung yếu, đặt miếu ở những nơi cần điều khí, chọn hướng lăng tẩm để nhường huyệt cho tiền nhân. Một hệ thống chùa, miếu, đàn tế, lăng tẩm dần được hình thành, đặc biệt ở khu vực phía Tây và Tây Nam sông Hương, nơi được xem là bối huyệt của cả long mạch. Đó không chỉ là bố cục tín ngưỡng, đó là thuật điều phối âm dương của kinh đô. Dương cơ âm phần, hai mặt của một quốc gia. Phong thủy không chỉ dành cho nhà cửa mà còn cho cả triều đại. Và điều kỳ diệu là Huế đã được thiết kế như một pháp trận âm dương hoàn chỉnh. Phía đông, khu dương là kinh thành, phủ quan, phố thị nơi sinh sống, giao thương, quyền lực. Phía tây và tây nam, khu âm là khu lăng tẩm, chùa chiền, đàn miếu, nơi gửi thân các bậc tiên vương và điều hòa khí vận. Ở giữa, sông Hương không chỉ là dòng sông thơ mộng mà là trục thủy đạo dẫn khí, như đường gân truyền sinh lực từ âm phần vào dương cơ. Cách quy hoạch này thể hiện một tư duy thâm sâu. Muốn dương vượng thì âm phải ổn, muốn thiên tử trị quốc phải thuận lòng tổ tiên. Những vị trí không phải chọn đại, không phải cứ có đất là đặt lăng. Vua Gia Long, người khai sáng triều Nguyễn, đã tự tay chọn đất dựng lăng Thiên Thọ sau bao năm tìm kiếm. Và người giúp ông không phải ai khác, chính là Lê Duy Thanh, con trai Lê Quý Đôn. Thiên Thọ là một cuộc đất vạn niên cát địa nằm ở nơi giao hòa giữa núi và sông. Lưng tựa đồi, mặt hướng thủy, một khu vực rộng gần 3.000 hecta, không chỉ dành cho vua mà còn cho cả dòng tộc. Cách ông quy hoạch không khác gì khu thập tam lăng của nhà Minh bên Bắc Kinh. Nhưng khí chất phương Nam thì rõ ràng dịu dàng hơn, linh hoạt hơn. Như nước sông Hương không bao giờ chảy thẳng, mà luôn uốn lượn, như nhường, như thuận, như dĩ bất biến ứng vạn biến. Minh Mạng, người nối mạch phong thủy đế vương. Vua Minh Mạng con Gia Long là người đem đến một bước chuyển mình quyết liệt hơn. Ông mất tới 14 năm để chọn cuộc đất cho lăng Hiếu Lăng, và cuối cùng quyết định đặt tại chân núi Hiếu Sơn, bên tả ngã ba Bằng Lãng. Kết quả là một khu phong thủy vừa hùng vĩ vừa thanh tịnh, mở ra một hướng quy hoạch mới cho lăng tẩm đời sau.
vua Tự Đức tiếp nối truyền thống ấy, chọn Xương Lăng cho phụ thân và Khiêm Lăng cho chính mình đều theo mạch nhìn của Minh Mạng. Và không phải ngẫu nhiên mà 4 lăng đầu Triều Thiên Thọ, Hiếu, Xương, Khiêm đều hội đủ tam cát, phong thủy địa linh truyền khí. Đó là 4 trụ phong thủy giữ cho đế mạch Nguyễn không bị đoạn. Có những cuộc chiến không cần gươm đao, chỉ cần một cây tích trượng cắm xuống đất là đủ để rồng ngừng quẫy, khí trời dịu lại. Núi thiêng, rồng dữ và những vị thiền sư không cầm gươm. Trong thời loạn lạc, các chúa Nguyễn không chỉ vất vả đánh dẹp mà còn lo âu bởi điểm lạ. Dân chúng liên tục truyền miệng về một con rồng hiện hình giữa bầu trời đêm. Mưa rông bất thường, triều đình dần rối loạn. Phải chăng long mạch đang phản kháng? Và khi quyền lực thế tục không thể trị được linh khí đất trời, họ đã tìm đến người của đạo, của thiền, của huyền cơ. Từ đó, một chiến lược đặc biệt ra đời, mời các cao tăng đạo cao đức trọng từ Trung Hoa sang Việt Nam. Không phải để giảng kinh mà để khai sơn chấn mạch. Đó là những vị tướng không gươm mà là hòa thượng. Những ngôi chùa không chỉ để lễ Phật. Chùa Quốc Ân do thiền sư Nguyên Thiều người Quảng Đông lập nên dưới chân núi Bân 1682. Ngài không chỉ giảng pháp mà còn đặt tích trượng lên mạch đất giữ, trấn giữ vùng núi linh thiêng vốn đầy loạn khí. Từ đó, vùng này trở nên yên bình, dân chúng gọi là Bình An Sơn. Chùa Từ Đàm nguyên là am nhỏ do thiền sư Tử Dung lập vào năm 1690. Vị cao tăng lâm tế đời thứ 34 này lấy tôn chỉ là truyền tâm ấn tâm đặt ngay trên long lưng của dãy núi Hoàng Long. Chùa trở thành nút chuyển hóa cho khí loạn của vùng Nam sông Hương. Chùa Báo Quốc, xưa gọi Hàm Long, lập bởi thiền sư Giác Phong. Trên núi Hàm Long nơi được cho là miệng rồng há ra. Sau khi xây chùa, người đào một giếng nước ngọt mát giữa núi đá như thể đã điều phục được Thủy Long. Giếng ấy gọi là Hàm Long Tĩnh, suối nước nơi rồng chịu quy phục. Phật giáo, đế quyền và chiến lược trấn yểm vĩ mô. Điều lạ là tại sao các chúa Nguyễn, những người theo nho trị quốc, lại chủ động mời sư sang trấn. Đó là vì họ hiểu rằng nho dùng để trị người, Phật để an dân, đạo để trị khí. Và phong thủy là tổng hợp của cả ba. Những ngôi chùa không đặt theo tiện đường mà phân bố chính xác trên các điểm long mạch sung yếu, biến khu vực Tây Nam kinh thành Huế thành một trận đồ huyền môn, vừa thờ Phật, vừa trấn khí, vừa bảo vệ đế mạch. Không phải ngẫu nhiên mà sau đó, vùng này xuất hiện một dòng thiền mới, mang màu sắc Việt, gốc rễ Việt, đó là dòng Liễu Quán. Kinh đô bên sông và bí mật hai bờ. Ít ai để ý rằng Huế là thành phố có 2 kinh đô song song. Bờ Bắc sông Hương là kinh thành Huế, nơi vua trị nước, thiên tử cư ngụ, dựng nghiệp thế tục. Bờ Nam sông Hương là nơi các chùa, lăng, miếu của dòng thiền Liễu Quán xuất hiện, tạo nên một kinh đô Phật giáo hưng thịnh. Nếu bờ Bắc lập nên đế hệ thi dòng thi ca của Hoàng tộc, thì bờ Nam có pháp kệ truyền thừa dòng thi kệ của Thiền Tông Việt. Cả hai là hai nhánh của một cây linh khí, cùng nuôi dưỡng văn hóa Huế, và cũng chính là hai cực âm, dương của vùng đất này. Khi phong thủy bị can thiệp, mạch đất trở mình. Sau thời nhà Nguyễn, nhiều biến động xảy ra. Một số trục kiến trúc hiện đại chọc thủng mạch nối âm, dương, sông Hương. Những công trình bê tông hóa vô tình cắt nghẽn long huyệt. Dòng nước bị lệch dòng, đồi núi bị đào mỏ, chùa chiền thiếu người hương khói. Tất cả khiến cho mạch đất trầm lắng. Huế dù có giá trị lớn nhưng phát triển rất chậm, thiếu đột phá, như một con rồng đang ngủ say mà không ai đủ đạo lực để đánh thức. Phong thủy không nói dối, nó chỉ chờ con người hiểu đúng nó mà thôi. Hướng phục hồi long mạch không nằm ở bê tông mà ở tâm thức. Nếu muốn Huế phát triển trở lại đúng tầm vóc, phải 1. Phục hồi lại tính linh của những vùng đất trấn yểm. Không chỉ tu bổ chùa miếu mà là khôi phục lại trục kết nối âm dương. 2. Quy hoạch đô thị trên nguyên tắc thủy đạo sơn hình, tránh làm đứt gãy những huyệt khí đã định từ thời Nguyễn. 3. Phát triển du lịch tâm linh và thiền học Huế như một hướng đi văn hóa, để dân tộc không quên nguồn linh khí đã từng bảo hộ đất nước. 4. Giáo dục phong thủy ứng dụng trong đời sống, để mỗi người hiểu nhà mình, mộ phần, nơi ở đều liên quan đến đại cuộc lớn hơn, khí mạch quốc gia. Lời kết, Huế không chỉ là kinh thành mà là một trận đồ thiêng. Huế là một trận đồ, là nơi người, đất, trời, tổ tiên,
thần Phật cùng sống và cùng dẫn khí. Mỗi chùa, mỗi lăng, mỗi khúc sông đều nói lên một phần của bản đồ thiên mệnh. Hiểu được phong thủy Huế là hiểu cách người xưa trị quốc bằng tâm, bằng đạo, bằng trí. Và biết đâu, một ngày không xa, khi Huế thức tỉnh long mạch, đất trời sẽ lại mở lối như xưa từng mở cho một giấc mộng lớn tái sinh. Cảm ơn quý vị đã cùng Như Ý Đường bước vào hành trình giải mã long mạch kinh thành Huế, nơi đế nghiệp được xây không chỉ bằng máu mà bằng khí, bằng đạo, bằng sự thuận thiên. Phong thủy không phải chuyện mê tín, đó là cách người xưa sống hài hòa với đất trời, dựng nước bằng trí tuệ và tâm linh. Nếu quý vị cảm nhận được điều gì sâu sắc từ video này, hãy chia sẻ để nhiều người hơn nữa hiểu rằng mỗi ngôi nhà, mỗi vùng đất đều mang một mệnh, và hiểu mệnh thì mới sống như ý. Hẹn gặp lại quý vị trong những lát cắt nhân sinh tiếp theo tại Như Ý Đường, nơi ta không chỉ nghe chuyện mà còn tìm thấy chính mình trong từng hơi thở của trời đất.